tuna sangha kan mulai te hi ke mani chung kwa zanria turin thak to kin kakang dona hemi kasiam lai vel hi tuntuma chuanin kan thlir ho ve thung dona ni heng ho hi Japan sangha ania hei hi ngamit lok ani tui chunga hetia amit ron lang dek dek thin khateng ang sangha kha ania heti lai a hi chunin ngamit lok ti hian kan soi mai thin ani adang ho zong hi chu Japan sangha ve kan ni an tui mel ser sor khop mai ti hianin tuntuma hi chuanin a phulip te heng apang party vel te po hi ka pai don lova ti topian fai tokin ka silanga chuanin kakang mai don ani a ril te hemi an pum chunga ti mayang tui an pai te hi ka pai don lova ti hian a tui pai lai te a ril te ren ti topian kakang top mai don ani thak to kin tuntum chu hetia sangha kakan ma hian reilo te chiang deuh lekin en masale lokila hei adul hi puar peng pong khop mai tui ala pai ani adang te po hian in pahni thum vel te hi chun an la pai thowa amai ro chu heng ho te chu hei an dul hi ai mi an piam sim sim hi a zen thar to ni aom zia chu tui an pai to a tun lai bor chovel hian Japan sangha ho hianin atang pui thu in atam zok hi chuan in tui an pai to karinga tuna kan hula yang hian hei zen deuh deuh anom hi hengo hi chu tui an pai lo ani hei hengo hi chu an dul re re hi en tai la akiar ta tui pai lai mek an la ni tui pai hi an tam to lo wani tui an pai zo tep to ni hemi hi ngamit lok ka ti khani marcha hi chu thak deuh vo ta te langai tunang boruak lum lai ti mayang furua tui tlak lai ni ma sela boruak hi uap deuh chu mai ati ngai chunin marcha thak deuh vat hianin telila than tla deuh ham ham hianin choi la choi tui du oi zong te niam le o ka khilowa ti ang boruak lum deuh khala chun chom me thak deuh vat hi than tla deuh bat bat hianin choi la atui du
rùa thì hi ăn sur về chín na bầu ruột lum hi á rẻ lì thầy lâu riêng mẹ vang số đi zanin lại các sang hạt xiêm hi chịu thì mấy ăn các sang hạt cắn hi chịu á thạc vắt không bằng thạc tui thì mi tan cho nên tui tủ này cho nên hay hi ăn thur mui Mizo tên là ăn thur muiกันtiếng chi kha khá tiếng ăn lâu dọc chi kha nghe này ara po asen thur đều vắt là kher ăn thurกันtiếng chi kha này khá tiếng ăn nã kha tên leng á cái mấy ở hi cắt tí là đúng vắc là chân chứ cái này mặn mỏ thác em po đi xuống là hay mi âm mông là mà hi nên sang ha hi hay mi sang ha vốn thì mấy anh ô apulip nuôi xem mi vốn ô mà hi hay mi bel mông là mà hi càng bệt đủ lúc tụi hay mi gas al ti san lu tuk chuan chu wang chuan tur tu mai hi chuan gas al hi ka ti sang vak lo ni tian in ur che sela cái mi ăn thun hạ hi zor đều hết sẽ là cái đua xuân in tuổi cái lệ yang á cái đủ to ở đây cái chum huna saha te hi chuan min har lu tuk chuang lo boka su wang chuan in rei tak tui lei to nuwa chuan chum mangai pokaring lem lo ani sâu nó sắp bột bột tỏ khớp mày min trap to này tu na chuanin ka sanga kan po min tha to khop mày he chuanin heng ho hi la kheran thu na ka thak te kha anita zor than hu khop mày he cái đủ tóc mai hết mi ate sahi ron soi zeu kan tum tiang mà đều thấy cái lẩu sôi lóc toàn khan hay mi sang hạ cần nó tùy hi mùi tùy khóc mày chú ba cả cho nên khá đều phải cả hay mi tùy hi chú cho nên thì tùy ruột cái tia cái chuan sang hạ po hiền tùy bài lâu hi tầm zo cần đi đủ cho nên tùy bài lâu real vel hi chú bài vét thể thâu ta mà rồi chú hay mi cho mẹ túi khá đều phép cả hi túi cái thị nó vàng in tụi chú bảo bố hiện các bảy phal lâu nè hey hi túi bảy lại anh ya em xin đón tiền sát đón lẽ mày ạ salutuk tui hi liền khóc mày tui liền lụt tục hay mi lâu lằng hi nè hi tui hay liền khóc mày hay salut tục hay mi asa khim khim mày hi
Sapo tuy lutuk lengat. Salutuk. Katong thật thì đi lo, asta boxi thak boxi, kan ai phốt nga chọn karon soi đó nè, thế mi ate soi. Tui hi, kem kan hộp bê là chọn lem thak kan tu mange tui cái hi. Tui khóc mày hết mi sang hạt tui hi a ko chung ka pai lo ka ti to kha khami wang khan a tui te po kha te mina khate fek boka chuan heng a sang ha sa te po hi ngai ni kha poi lu tuk ni si lo in tem te in a khate fek chawani hemi a tui te po hi ni thowa kan na tui te po ni thowa tui khop mai